Quay. À đây là Tuấn Anh. Xin chúc mừng năm mới anh Hoàng. Nhớ mùng 1 Tết năm ngoái quá anh Hoàng ạ. Chúc mừng năm mới anh nhé. Tiếp theo đây là em Julie Dương. Bạn mới của khu. Chúc em chúc mừng năm mới. Có một câu rất đặc biệt chúc anh Hoàng chê là ăn bẩn sống lâu, ăn cứ trâu là bất tử. Chuẩn luôn. Đây là anh Hiếu. Chào anh Hoàng, mặc dù anh không biết em nhưng mà có thể em cũng không biết anh. Sau đây là Thanh Hẹp. Chúc mừng năm mới. Rất điềm đạm mày ơi. Nam Quân. Chúc mừng năm mới. Được đấy. Nạ chỉ mình thôi nhá. Nam Boy. Happy New Year. Con Lợn. Happy New Year anh Hoàng Thề nhá. Anh Thắng. Mong rằng năm sau sẽ có em. Đức Phở. Cô đơn hồn ba lợn. Này ông bệnh thì mẹ em về đây để anh em ta Mỹ Đình chụp ảnh cái nào. Đây là em Đức Linh, bạn của Nam Quân. Chúc mừng mấy Hoàng nhá. Đây là em gì nhỉ? Lượng. Lượng. Chúc mừng năm mới Hoàng Trẻ. Đây là Hà. Em chẳng đây là ai chúc mừng năm mới. Đây rồi, chúng ta bắt tử bé Hoàng Trẻ bé Linh. Đăng. Em nói thật đi, anh trong trại nhưng mà lúc nào mọi người nhìn đến anh chúc mừng năm mới. Hay quá. Chúc mừng năm mới bạn. Đây là em gà tay người yêu mới của Đăng. Nhân dịp tất niên là chưa tư nhân dịp tất niên là Đăng đã làm lễ gọi là hạ mồm. Sau đây là em Đức Đen. Chờ tí em bề miền. Sau đây là Thắng Còi. Nhớ anh Hoàng Trề vãi lồn đi rơi cả miền. Xuân qua còn nhớ em không? Ngồi đây em nhớ đến anh nhiều. Đây xúc động quá rơi cả phở đây. Đã bao giờ trái tim em tự hỏi tôi là gì ở trong trái tim em? Rồi bây giờ đến lượt. Chúc mừng năm mới. Đến lượt chị nào? Hi, Happy New Year. Ngày buồn tháng nhớ năm thương. Anh đang nằm với con nào thế? Địt mẹ anh chắc là đéo nhớ bọn em chứ gì. Ăn Tết một mình đi. Ăn Tết một mình nhé. Chết con mẹ đi. Một, hai, ba.